Phú Quốc của tôi nha. Cái địt con mẹ nó không biết bố mẹ nó ăn cái gì mà để ra thằng địt con mẹ mày, đầu chó thân người với nó, hai mẹ nó địt nhau với chó Phú Quốc mà để ra địt con mẹ mày, đầu chó thân người như nó đó. Cái địt con mẹ mày, nếu mày ấy mà giang hồ bản lĩnh thật ấy, mày ở về tìm tao ấy, bố mới cho mày địa chỉ này Nong ạ. Bố mày ở khu 7 Đỗ Sơn, Thanh Ba, Phú Thọ nhá. Số điện thoại 0983451375. Bố mới thân gửi hôm nay tao làm clip này, thân gửi lên cháu Phú Quốc. Mày hôm mày đăng cái clip lên trên mạng ấy, bố mới chưa nó Nong ạ. Mày nếu bản lĩnh thật thì địt con mẹ mày về tìm tao hôm ngày đâu mày gọi cho tao đọc địa chỉ cho mày rồi. Địt mẹ mày đúng thằng đầu chó thân người như mày, nói được không làm được thì địt con mẹ mày chết mẹ rồi. Bố mày cho mẹ mày ra đảo Phú Quốc ở mấy chó bây giờ Nong ạ. Mày địt con mẹ mày giang hồ móm nha mày. Tao tưởng mày chúng nó địt mẹ mày bốc phốt mày lên như thế nào. Hóa ra mày cũng địt mẹ mày chỉ là con chó Phú Quốc địt mẹ ngồi xó nhà sổ gâu lên Nong ạ. Mày cũng địt con mẹ mày, chúng nó bảo mày được dòng chó Phú Quốc sinh ra địt con mẹ mày không sai tí nào. Tao được chúng nó nói tao không tin đâu. Bây giờ địt con mẹ mày va chạm với tao biết. Mày một cái tao tin chắc là mày khôn rồi, nhưng địt mẹ khôn như dòng chó Phú Quốc. Còn tôi làm clip này nhờ anh em cộng đồng mạng gửi đến chia sẻ đến ta chó Phú Quốc của tôi nhá. Cái địt con mẹ mày, địt con mẹ bố mày nhá, ở khu 7 Đỗ Sơn, Thanh Ba, Phú Thọ. Về hỏi đạt 09 nhá, con chó Phú Quốc nhá. Giờ anh em cộng đồng mạng chia sẻ video này đến con chó Phú Quốc của tôi nhá. Xin chào anh em.